Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, do ảnh hưởng của không khí lạnh cho nên nhiệt độ tại khu vực Bắc Bộ giảm mạnh. Vùng núi cao phía Đông Bắc Bộ có nơi còn xuống dưới 10 độ C, trời chuyển rét. Tiết trời mưa mù khiến nhiệt độ duy trì thấp trong suốt cả ngày. Do ảnh hưởng của không khí lạnh, thời tiết ở các tỉnh Bắc Bộ đêm và sáng có mưa nhỏ, trời chuyển rét. Chính vì có mưa và độ ẩm cao khiến tiết trời âm u, nhiệt độ được duy trì thấp suốt cả ngày. Nhiều người cho rằng đây là tiết trời đặc trưng của mùa đông ở miền Bắc với gió và thời tiết sầm sì. Nhiệt độ thay đổi đột ngột khiến người già và trẻ nhỏ không kịp thích nghi nên cần chú ý đến sức khỏe. Ở thủ đô Hà Nội, nhiệt độ thấp nhất 17 độ và cao nhất cũng chỉ 19-20 độ và xu hướng tăng nhiệt trở lại sẽ bắt đầu từ ngày 21 tháng 12. Theo dự báo, vào khoảng tháng 1 và tháng 2 năm 2020, miền Bắc sẽ đón liên tiếp 3 đến 5 đợt rét đậm rét hại. Đây cũng là thời điểm trùng với dịp Tết Nguyên đán Canh Tý và các hoạt động lễ hội đầu năm trên cả nước. Tuy nhiên, những đợt rét này chỉ kéo dài ngắn ngày. Theo dự báo, mùa đông xuân năm nay, miền Bắc có nhiệt độ trung bình mùa ở mức cao hơn trung bình nhiều năm từ 0,5 đến 1 độ C. Nhiệt độ thấp nhất toàn mùa từ 7 đến 9 độ C. Đáng chú ý tại khu vực miền núi Bắc Bộ, trong các đợt rét phải đề phòng khả năng xảy ra băng giá và mưa tuyết.